Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với chủ đề hướng dẫn tìm hiểu lò vi sóng. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Cạnh tảng sóng. Có chức năng khuấy đều sóng trong khoang nấu. Để sóng được phân bố đều đặn hơn, đảm bảo thức ăn trong khoang được làm nóng ở tất cả vị trí. Hoặc tản nhiệt. Làm mát các bộ phận sinh nhiệt cao trong lò vi sóng. Biến thể cao áp và lò phát sóng. Technique. Technique giúp ngắt nguồn điện để ngăn chặn những sự cố.
mà là vi sóng có thể gặp phải. Trong quá trình sử dụng. Như là lò quá nóng, thiết bị sản sinh lượng nhiệt vượt ngưỡng, đĩa quay, người sử dụng đặt thực phẩm lên đĩa. Sau đó bộ phận này sẽ quay tròn. Để giúp đồ ăn hấp thụ sóng đều.
Vậy là video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.